Phiền ai đó ghé đây mượn bờ vai mỗi ngày, lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về có những tấm lòng không nên tỏ, bởi khi biết rồi cũng chỉ giữ trong tim, tự tình lúc không giờ. Đời sẽ dịu dàng hơn biết mấy khi con người biết đặt mình vào vị trí của nhau. Hồi nãy em tới đây có bị ướt không? Em có một cái gọi là sao ta, giống như nó là một cái bảo hộ vậy. Tức là khi mà em ở trong nhà thì nó sẽ mưa, em bước chân ra đường đi đâu thì nó sẽ tạnh, em tới nơi thì nó sẽ mưa lại. Giống như mưa nó sẽ bảo vệ em vậy đó. Thì đó là em ấy là gặp nhiều lần thì mình cảm giác là như vậy. Nên là đúng là thánh mưa có khác. Được yêu thương, được mưa yêu thương. Nhưng mà em thấy là người nào ở bên cạnh em họ cũng đều ướt át không? Tại vì là những cái ca khúc của em á làm cho họ bị đào mộ lại những cái điều họ muốn giấu sâu thẳm trong tiềm thức. Thực là không chỉ là những người xung quanh đâu, mà cả người yêu em vậy. Thì nhưng mà chị Trinh nhìn em thì Trinh nghĩ em là có phải là một người ướt át lãng mạn không? Một phần trong em phải là người như vậy thì em mới có thể diễn đạt được tốt ca khúc của mình chứ. Em phải thấu cảm. Thật ra là em là khi hát em cảm thấy em là người như vậy, nhưng mà trong cuộc sống hay là trong tình cảm thì em không phải là người lãng mạn. Em là một người khá là lý trí và có hơi một xíu vô tâm nữa cơ. Hơi khô khan luôn á. Thì em là không có nhớ, ví dụ em không nhớ ngày kỷ niệm hay là không nhớ ngày sinh nhật, hay là ý là em sẽ rất ít khi nào em để ý kiểu vậy. Nhưng mà thật ra là mình cũng tức là mình quan tâm theo cách khác. Cho nên là đa phần những người mà người ta tới với em xong người ta đều cảm thấy em có vẻ là hơi vô tâm quá. Có bao giờ em nhận được cái từ là hời hợt không? Yes, có. Thường người ta sẽ đóng góp ý kiến bắt mình phải cải thiện những điều gì trong quan hệ tình cảm? Nói ra là mình là một người nổi tiếng đi, thì khi người ta tới với mình người ta đã dè chừng một phần rồi. Thì đó so với tính cách về công việc của em, khi mình phải đi nhiều quá, mình không có thời gian chăm sóc cho người yêu là thứ hai. Thứ ba là tính tình em như vậy nên là thực ra người ta cũng không dám nói, đa phần là người ta sẽ bỏ đi luôn. Đó kiểu vậy. Em cảm thấy cái chuyện đó nó xảy ra nhiều tới nỗi mà em cảm thấy là em giống như là một người mới bắt đầu với mình, và em cảm giác là các kết quả sẽ cũng như vậy thôi, kiểu như vậy, kiểu là vậy. Thế thì nguy hiểm nha, tại vì em đã mặc định luôn rồi là tôi hồi hộp thì chắc chắn tôi sẽ không có nhận được một sự quan tâm đủ. Nhưng mà chị nghĩ khi mà em đã nói là em sẽ có một sự quan tâm khác thì có thể là do cái cấu hình diễn đạt ngôn ngữ tình yêu của em nó khác. Vậy cụ thể đối với em quan tâm là cái gì? Thì mỗi ngày em vẫn đều dành thời gian để em nhắn tin với người ta, em vẫn hỏi thăm xem là đang làm gì nọ kia. Nhưng mà em bị cái là em dễ bị cuốn đi. Tức là ví dụ như em đang nhắn tin cho chị Trinh nhưng mà có một cuộc điện thoại tới, hay là một cái việc bất thình lình gì đó, em sẽ quên luôn. Nhưng những người ta thì người ta xong thì người ta sẽ quay trở lại, người ta tiếp tục câu chuyện với người yêu của mình. Nhưng em thì em quên luôn, em làm việc khác luôn, cho tới tối tới muộn em mới lại nhắn tin trở lại. Đa phần ban đầu người ta sẽ lo, người ta không biết mình có chuyện gì không. Lâu dần người ta nghĩ là cái chuyện đó là bình thường quá, rồi người ta hết lo cho mình, người ta cảm thấy có muốn nói chuyện nữa. Đúng rồi, người ta chán mình luôn. Thì em là bị như vậy. Thật ra em không phải là người tham công tiếc việc đâu, tức là em hay bị mất tập trung. Giống như là khi mà chị Trinh, ví dụ em đang ngồi trên sân khấu biểu diễn như vậy, ở không gian gần mà em thấy có một người đó đang nói chuyện, là tự nhiên cái lỗ tai em không phải hóng chuyện nha, cái lỗ tai của em nó sẽ chia làm đôi. Thế em vẫn nghe nhạc bên này và tai em đang nghe thử coi là người ta đang nói cái gì, người ta có nói gì mình không, hay là tại sao người ta lại nói chuyện, người ta không muốn nghe mình hát hay sao. Tức là em sẽ bị phân tán tư tưởng. Rồi em có bị ảnh hưởng tới cái bài hát đó không? Có quên lời em không? Quên lời, hoặc là hoặc là em sẽ vẫn hát, nhưng mà cái cảm xúc từ trước với sau nó sẽ khác. Ví dụ đôi khi người ta nghe người ta nhận không thấy, nhưng mà mình thì mình cảm giác rõ chuyện đó. Chị biết rồi. Vậy nếu mà bắt mạch đó, chị nghĩ là em có nên thực tập một chút xíu cái phương pháp thiền được gọi là chánh niệm á. Chánh niệm là mindfulness, có nghĩa là thí dụ mình đang uống nước, đúng không? Thì mình tập trung mình uống nước, nước ngon quá, sao mà nước xuất sắc vậy ta. Ăn cơm này, cái này là bí nè, cái này là đậu phộng nè, cái này là cơm nè. Mình rất là tập trung ăn. Khi mình đi gặp người nào á thì mình nói chuyện với người đó thôi, mình không có nghe điện thoại. Em hay có cái gọi là em thích làm nhiều việc một lúc á.
Ví dụ như là ví dụ trong thời gian em dựng clip thì em sẽ canh là trong thời gian dựng clip nó có khoảng 1 tiếng đồng hồ để up lên YouTube, thì 1 tiếng này phải làm những cái gì, làm những cái gì. Đấy là em sẽ như vậy. Giống như trong sáng nay hôm nay em hẹn với Trinh, thì trong thời gian make up em phải nghĩ là mình mặc cái gì, xong rồi mình sẽ mang giày gì. Ý là nói chung là em không có, tức là em bị như vậy. Đáng lẽ ra là em sẽ có nhiều thời gian hơn, và tối hôm trước em nghĩ là mai mình mặc cái gì, nhưng không, hồi trước em sẽ có những cái việc khác để làm. Thật ra em không phải là người nhiều công việc đâu, mà tại vì em thích kiểu vậy á. Hồi đó chị cũng giống em á Quân. Chị tự thắc mắc là tại sao chị đi gội đầu á thì lúc nào cái tóc mình nó cũng thơm, mà tại sao chị gội ở nhà nó không có thơm. Sau đó chị mới tự phát hiện ra là trong lúc chị gội đầu á, chị gội mới có 1 phút, sau đó chị sẽ đánh răng. Trong lúc đánh răng chị nói là chị tranh thủ, thì chị sẽ bắt đầu tắm kỳ cọ, rồi sau đó chị lại bắt đầu massage mặt. Rồi cuối cùng chị phát hiện ra không có việc nào mà nó hoàn thành một cách xuất sắc hết đó. Tại vì lúc mà chị đang đánh răng thì chị bị rớt cái bàn chải xuống đất, chị phải cúi xuống lượm. Sau lúc mà chị cúi xuống lượm đầu, chị vơi vào cái bồn rửa mặt. Sau đó là chị lại làm văng cái nước mà rửa mặt lên trên con mắt của chị. Và tóc của chị nó cũng bắt đầu nó quá cái thời gian của cái dầu gội nó bết. Thế là mình phát hiện ra là mình tưởng là mình có thể tiết kiệm thời gian khi mình làm nhiều thứ cùng một lúc, nhưng ai ngờ đâu những cái lỗi sai của mình phát sinh khi làm nhiều thứ không tập trung đó, nó mất nhiều thời gian nữa để sửa chữa lại. Nên từ đó chị phát hiện ra là thà là mình hiện diện lúc đó mình tập trung đúng cái đó thôi, ăn xong rồi không lưu luyến cái tô đó nữa, hoặc là gội đầu thật là kỹ 4 phút đó rồi, sau đó là không đụng tới cái đầu nữa, nhưng mà đầu đã thơm rồi, mình sẽ tập trung để mình massage mặt và mình sẽ lo skin care. Sau cái đó rồi mới bắt đầu tới cái bước đắp mặt nạ hoặc đánh răng, thì là nó sẽ rõ ràng từng bước một. Chị đã từng như vậy, bây giờ chị vẫn đang cố gắng làm sao mà thôi nói chuyện với Quân, mình sẽ tập trung với Quân, mình không còn lo nghĩ tối nay ăn gì, rồi ngày mai mình làm gì, mình nên mặc cái bộ đồ gì, và mình cũng không có bị mất tập trung với những thứ khác, mà chỉ có tập trung. Trung Quân bây giờ là ưu tiên số 1 trong đời chị, trong vòng 30 phút của Tự Tình Lúc Không Giờ. Không có gì quan trọng bằng Trung Quân hết. Và chị nghĩ là có thể em không có vô tâm đâu, chỉ là em sợ là thời gian của em sống nó ngắn quá, nên em cứ muốn liên tục á. Em thử một lần, tập trung thử vào một lá thư duy nhất, hai chị em mình cùng mở nó ra và xem thử kết nối với thế người ta một cách trọn vẹn 100% sẽ như thế nào nhé. Một lá thư ngắn thôi Trung Quân, đơn giản. Ngắn ghê. Dạ, ngắn cỡ 1 trang A4, có nội dung như sau. Chị ơi, em thấy buồn quá, chẳng hiểu tại sao mỗi lần nói chuyện với bố mẹ là em không có nói chuyện được lâu. Bởi cứ nói chuyện là cãi nhau. Lúc trước còn chưa ở với bố mẹ, cãi nhau giận, đóng cửa phòng khóc, mà cực kỳ nóng luôn. Bây giờ em đi học đại học, lâu lâu gọi cho bố mẹ được 1-2 câu, cũng lại cãi nhau rồi tắt máy. Em không biết lúc đó bố mẹ nghĩ gì nữa. Chứ em thì thấy buồn, em thấy mình sai. Chỉ biết là nghĩ giá nhưng mình đừng có ương bướng, đừng có cãi. Em gái em từng nói là chị sinh ra là một sự sai lầm. Lúc đầu em tưởng nó giận mình nên nói vậy, nhưng bây giờ em nghĩ lại em thấy đúng thật. Em là con gái mà không biết nữ công gia chánh, lớn từng này rồi mà không phụ được cái gì cho bố mẹ. Ngày đầu đi học đại học mất một cái điện thoại bằng 2 tháng lương của bố. Sau khi nghỉ dịch đi học lại thì mất một đôi giày. Em thấy mình đúng là đứa vô tích sự, không làm được gì cho bố mẹ. Đến các việc học chả đến nơi đến chốn. Học vì bố chọn ngành này không thích, ngành của em thích giống như ngành tụi mình thì không có tương lai. Nhưng giờ em thấy đuối quá, mệt quá. Chả hiểu sao em càng cố gắng thì em càng bị thụt lại. Có quá nhiều thứ bủa vây khiến em thấy như bị đè nén. Cứ phải cố gắng học để không rớt môn, phải cố giữ tiền để không mất. Như vậy tội bố mẹ. Em tìm cách học tiếng Anh tốt, phải đi tìm nơi này làm rồi kiếm tiền đỡ đần cho bố mẹ. Em nghĩ hay là mình bỏ ngành này theo ngành mình thích đi. Nhưng nghĩ lại thì thấy mình hèn nhát, không có đủ can đảm để bỏ lại bao nhiêu là công sức tiền bạc bố mẹ bỏ ra cho mình. Chắc không ai như em đâu ha. Giờ em muốn tìm một lối thoát nào đó để khiến mình mạnh mẽ hơn, thoải mái hơn, để em gần gũi với bố mẹ hơn, để cho em gái em bỏ cái câu nói chị luôn luôn là nguyên nhân của cuộc nói chuyện trở nên căng thẳng. Chị ơi, chị có thể chia sẻ vài lời với em không? Em là đứa ít nói, khá là sợ người lạ, nhưng có lẽ chị là người lạ đầu tiên mà em muốn nói chuyện, muốn chia sẻ, không hiểu vì sao nữa. Đó. Ê, câu chuyện này liên quan đến tụi mình lắm luôn á. Mới đầu chị tưởng là chuyện gia đình thôi, mà chị phát hiện ra là bạn hay mất điện thoại nè, mất cái đôi giày nè, mất đồ mất đạt, và cũng bị người ta nói là cái đứa vô tâm, không có hiểu chuyện. Đó cũng là cái chuyện mà có hiện diện hay không trong cuộc sống của một ai đó, hay là có hiện diện trong giây phút đó hay không. Tại vì có hiện diện thì đâu có mất đồ, đúng không? Mình biết được cái lần cuối cùng mình để đâu, hoặc là mình kiểm soát trước khi xuống taxi, mình biết kiểm lại coi có điện thoại là đã có hiện diện trong cái giây phút đó thì mình không có mất. Vậy là vấn đề của bạn có thể liên quan đến cái phần mình nãy giờ mình nói chuyện với nhau, đó là có hiện diện trong đời của người khác, hoặc là có hiện diện trong đời của mình giây phút đó hay không.
Em nghĩ sao? Thật ra em có một gia đình rất là tuyệt vời. Tại vì là ba mẹ em thì cũng không hẳn là ủng hộ mình về cái việc làm nghệ thuật đâu. Tại vì ngày xưa ba em là một bác sĩ mà. Ba em cũng muốn em đi học y các thứ, rồi mẹ em là giáo viên, mẹ cũng muốn em học những cái mà nó ổn định và nó giống như là nó chắc chắn hơn là cái nghề ca hát này. Nếu như không nổi tiếng thì sao? Thì đó. Nhưng mà em được một cái là khi mà em quyết định là em học cái đó, em muốn học cái đó, thì ba mẹ tôn trọng em. Ngay cả việc cuộc sống của mình như thế nào, mình yêu ai, mình chọn người nào thì ba mẹ em cũng không có vấn đề gì hết. Nên em cũng khó để mà có thể hiểu được bạn lắm. Nhưng mà em nghĩ là khi mà bạn nói ra được những cái câu như là tại em thế này, tại em thế kia, bạn ấy biết là lý do tại sao hay là mất này nọ kia, thì em nghĩ là bạn ấy vẫn suy nghĩ được là có một phần lý do là tại như thế nào mà ba mẹ mới khắt khe với mình như vậy. Để mà khuyên bạn phải làm như thế nào thì hiện tại bây giờ, từ giờ tới cuối chương trình em sẽ suy nghĩ. Chứ còn bây giờ là vẫn chưa có thể nghĩ ra khuyên bạn như thế nào được. Nhưng mà trong lúc em nói ra thì chị bắt đầu, chị nhìn hình dung hình ảnh này đó, chị bắt hiện ra một điều là em gái ơi, chị nói thiệt với em nha, trên đời này ai cũng đã từng mất mấy cái điện thoại. Thiệt chứ. Ai cũng đã từng rớt tiền em ở đâu đó. Em xưa còn mất cả tiền học phí cơ. Đó. Thật sự là em không nên tự đổ lỗi cho bản thân mình đến mức mà vì mất cái điện thoại. Chị cũng mất mấy cái điện thoại bị giật cũng có nè, để quên ở trong học bàn hồi sinh viên cũng có nè. Em bị mất xong mẹ em dẫn đi mua điện thoại, và từ trên đường đi mua tới lúc tới chỗ mua mẹ em vẫn càu nhàu em mà có cái điện thoại mà cũng mất các kiểu vậy. Tức là mẹ mình vẫn khó chịu, vẫn đối với mình, gia đình người nào ba mẹ mình ai cũng vậy hết. Cũng phải xót của chứ, đúng không? Nhưng mà em nghĩ là nếu mà chỉ vì một cái chuyện đó mà ba mẹ em khó khăn với em thì chắc là không phải đâu. Không phải. Vấn đề ở đây là thật sự chúng ta cũng nên nhìn nhận là cái chuyện mất đồ nó tiếc thiệt, nhưng mà không phải là cái lỗi khủng khiếp đến mức em có thể giày vò bản thân là mình là đứa tệ hại cho gia đình một gánh nặng không thể nào chấp nhận được. Vì Trung Quân cũng đã từng mất đồ, Hà Trinh cũng từng mất đồ, 1001 người bạn xung quanh em tưởng là nó cẩn thận, nó vẫn mất đồ. Tại vì có nhiều cái khách quan thôi. Có nhiều người là mất kim cương, mất hộp xoàn, mất điện thoại, mất cặp nhiều đi thứ học. Còn kinh khủng khiếp hơn nữa chị ơi. Mất xe, mất các kiểu đó. Em thấy mất điện thoại cũng không tới nỗi là quá nặng đâu. Nên Quân nghĩ là bạn đừng có suy nghĩ là áp đặt về do bản thân mình nhiều quá. Nhưng mà Quân nghĩ là cái việc mà bạn cãi lại ba mẹ thì cái việc đó cũng thật sự là cũng không quá nên. Tức là em nghĩ là mình có quyền mình nói chuyện với ba mẹ những cái suy nghĩ của mình, nhưng mà với cái hình thức mà to tiếng thì thật sự là không nên. Đây thế thì chị sẽ dùng quan điểm của chị để nói nha. Hồi xưa lúc mà chị học lớp 7 thì em chỉ học lớp 5. Em gái của chị có một đứa em gái giống như trong này luôn. Chị nhớ lúc đó chị đi về, chị muốn thể hiện sự quyền lực của một người chị sinh trước 2 năm lắm. Thì thấy nó đang làm một cái hộp diêm, trong đó nó có làm mấy cái đồ như cái giường hay cái gì nhỏ búp bê nhỏ xíu trong cái hộp diêm á, thủ công. Cái để tao làm với tao cho coi là tao làm chơi với. Cái nó nói không mà coi chừng hư, làm với. Cái dành qua dành lại hư của con nhỏ. Xong rồi nó khóc, nó nói vậy nè: ba là ba chị quỷ, ba là con quỷ chứ con chị gì. Cái xong rồi nó khóc quá trời khóc, mình tức quá mình bóp nát hộp diêm luôn. Trời đất ơi, ác không? Em kêu là mình là quỷ đúng không, thì là quỷ chứ mà coi, bóp nát hộp diêm. Nhỏ khóc lớn hơn nữa, nó vậy đành dưới nhà. Nó nói là tôi không có người chị như ba là con quỷ. Xong rồi mình mới phát hiện ra là em mình nó không tôn trọng mình, và mình càng tức mình càng chứng minh là mình không đáng được tôn trọng. Vậy là mình vô tình kích nhau. Và mãi về sau này đến bây giờ mình là cái người mà luôn luôn hỗ trợ tinh thần cho em gái, luôn luôn hỗ trợ yêu thương em gái. Thì khi mà những cái tin nhắn nó nhắn lại cho mình hoàn toàn khác nha. Em sẽ không biết cuộc đời em như thế nào nếu em không có chị, là chị gái của em. Trời, mình thấy nó khác liền. Mình nghĩ là bạn là người rất nhạy cảm, mà bạn rất khao khát được gia đình công nhận, được ba mẹ nói là mẹ cảm thấy hạnh phúc vì con là đứa quá có hiếu, quá dễ thương, quá nghe lời, mẹ tin tưởng con. Chị là một người em rất ngưỡng mộ, ước gì em có thể được mạnh mẽ như chị, ước gì em có thể, em rất tự hào được là em gái của chị. Nhưng cái lời đó ai mà cũng muốn nghe hết á, nhưng quan trọng là hành động mình thế nào để nghe được cái lời đó. Em nghĩ là bạn còn quá trẻ và bạn cũng chưa có một cái gọi là một cái thành tựu gì về cuộc đời mình hết. Giống như ngày xưa em với ông anh ruột của em cũng khắc khẩu mà tới nỗi mà ấy là không thể ở chung được, đánh nhau cơ. Tức là cũng vậy, tức là em cũng không coi ổng ra gì hết kiểu vậy ngày xưa đó. Nhưng mà sau này khi mà mình lớn lên rồi á, cũng gần 30 rồi, mình thấy là thật sự ra là gia đình mình cũng chỉ có bao nhiêu người đó thôi. Đúng rồi, sao bỏ nhau được đó. Cho nên là dù ngày xưa mình có ghét ổng cỡ nào, tới bây giờ thì khi mà lớn, con người ta sẽ tự thay đổi, người ta sẽ biết là cái gì đúng cái gì sai.
bây giờ thời điểm bây giờ bạn chưa thể để em gái mình tôn trọng, bởi vì bạn còn đi học. Đến một vài năm nữa khi bạn đi làm, bạn có thành tựu, bạn trở thành một người tốt hơn thì biết đâu em gái của bạn sẽ có suy nghĩ khác thì sao. Nhiều người ta nói là đúng là đáng á, nói chửi mình chắc là đáng, tại vì hồi đó chị cũng dữ dội lắm, thì còn em nó mới chị nói là chị là con quỷ chứ đâu phải chị vô là chị con người. đồ chơi của người ta chị vô chị bóp nát hết thì chị không quỷ chứ là cái gì được thì em đó, thiệt. thì mình nhận lại những gì mà xứng đáng với những cái phản ứng mà mình đã đưa ra Đúng thế giới rồi. của người ta. Vậy thì chị nghĩ là thật sự mình phải nhìn nhận cái chỗ mà bạn cãi nhau với bố mẹ nè. Mình cũng đã từng là những người hỗn nha, cũng thích thể hiện quan điểm, thì chị mới nhận ra là khi mà em đang dao động trong lòng em á, em có một vết thương, em có sự tức giận, em có sự tự ti á, thì em càng hành xử quá đáng lắm. Ví dụ em vô đây mà em giải này đạch em mặt mày phụng phịu, nó chỉ nói cái gì em cũng bực mình, đó là chị biết không phải là em bực mình chị, mà có thể là em bực mình em vì một cái chuyện gì đó em cãi nhau với người ta ở, hoặc là khán giả, hoặc là tất cả thứ gì đó, thì em sẽ đổ lỗi những người xung quanh. Vậy là do em cũng chưa đủ mạnh để em kiểm soát cái cơn giận. Em chuyên gia như vậy luôn, người ta gọi là giận cá chém thớt đó. Đúng rồi. Là ngày xưa em, tức là cái người mà chịu đựng nhiều nhất đó chính là chị quản lý em. Tức là ngày xưa em gọi là hôm đó bực mình chuyện gì là bắt đầu về là bắt đầu lại kiếm chuyện này nọ kia. Ấy là ngày xưa á. Bây giờ thì mình nghĩ là xong, cuối cùng xong, sau để lại gì, tức là sau khi cái căng thẳng đó xong thì là chị em nói chuyện rất là khó khăn với nhau. Rồi lâu về nhà khi mà mình thấy là cái chuyện đó nó cũng chả để làm gì hết, mình mang bực vào người, mình có quyền bực mình chứ ai cũng có quyền hết. Nên là mỗi lần em bực mình em sẽ trốn ở trong phòng, em quăng đập gì đó, đập gối, đập mền gì đó trong một lúc. Tất cả những người xung quanh em sẽ biết là mỗi lần nó bực thì thôi tránh xa nó ra, cho nó khoảng không gian riêng đi đó. Xong rồi sau đó thì mọi người sẽ đi ra đi làm bình thường, rồi lúc mà vui vẻ thì mình mới nói lại cái chuyện đó, tại sao mà mình bực mình không thích cái gì thì em nghĩ cái chuyện đó nó sẽ văn minh hơn nhiều. Vậy là em đã biết cách đó là mình phải tự xử lý cái cơn giận bên trong, mà cơn sợ hãi bên trong của mình, thay vì mình đổ ra bên ngoài để mà mình cương lại với em gái mình hay bố mẹ mình hay bạn bè mình. Cái cuối cùng nhận lại là mình bị bỏ bạn này bạn nên tức là khi mà bây giờ em thấy bây giờ bạn ấy sẽ có rất là nhiều khoảng không gian riêng á, tại vì là bạn đi học đại học và bạn cũng nói là bạn ở xa bố mẹ mà, nên em nghĩ là cái chuyện mà cãi nhau sẽ không có nhiều nữa, không bất đồng quan điểm nhiều nữa. Nhưng mà em nghĩ chắc chắn ba mẹ cũng sẽ nhớ bạn ấy, nhưng mà cái cách biểu hiện không làm cho bạn ấy hiểu được thôi. Cảm ơn Trung Quân. Và bạn gái ơi, thật ra thì một ít phút mà trò chuyện á chưa thể có thể giải quyết được vấn đề lâu dài, nhưng mà hy vọng là bạn sẽ nhận ra một điều là thực ra bạn đã rất là tốt khi bạn đã nhận ra nguyên nhân cội rễ của vấn đề có một phần nào đó nằm ở mình. Đó là những người có cái tư duy biết giải quyết vấn đề bằng cách là nguyên nhân nằm ở tôi thì tôi mới giải quyết được, chứ mà bạn đổ lỗi cho mẹ cho em gái thì đâu có giải quyết được đâu, mình đâu có thay đổi người ta được. Nên bạn đã rất là tốt khi bạn thấy được điều đó, và sẽ càng tốt hơn nữa nếu bạn biết rằng là những gì mình suy nghĩ sâu thẳm về con người mình nó sẽ biến thành sự thật. Mình nói mình là người quạo, mình là người nóng tính, mình là người hay cãi cha cãi mẹ, thì tự nhiên mỗi lần bắt điện thoại lên mình nói là người nóng tính phải hành xử như vậy thôi. Mình phải cãi liền. Đúng rồi. Nên mình đừng có nghĩ mình như vậy nữa. Từ hôm nay bạn hãy nhận ra là tình yêu của họ là không thể thay thế, gia đình không có chọn lựa lại được. Nên mình chỉ nghĩ là mình đã từng nóng tính, nhưng mà từ bây giờ mình đang cố gắng dịu dàng. Và khi mà mình nói chuyện với ba mẹ thì mình thay đổi đi, mình thay đổi cách nói chuyện đi, mình hỏi mình là người chủ động trước, cho nên mình hỏi thăm ba mẹ có khỏe không, mình nói những lời yêu thương trước xem thì ba mẹ có thì do về già ba mẹ sẽ thay đổi cái ấy với mình, em nghĩ vậy á. Hoặc là mình phải nên có một câu thần chú dán ở ngay cái chỗ mà mình để điện thoại á, là nói hỗn là miệng có ghẻ. Chẳng hạn vậy, mình tự mình bóc điện thoại mình nói cái lời nguyền của mình chuẩn bị cãi rồi. Với lại em nghĩ là cái chuyện mất đồ mất đàn đó là bình thường đó. Em nghĩ là bây giờ bạn cẩn thận hơn, bây giờ bạn nhớ, bây giờ để ý đi đâu em nói thiệt chứ chị Trinh hả, sau một vài lần mất điện thoại, mất bóp thì em dù có xỉn cách mấy em vẫn không thể nào em quên được, em còn phải cầm chắc ở trên tay cái điện thoại và cái bóp đó, dù có xỉn cách mấy, dù gục ra đó luôn, ai đưa về nhưng mà em vẫn phải cầm. Nói chung là chỉ bị một lần đi là mình sẽ tởn và bạn không phải là trường hợp duy nhất bị nói là bị đánh giá không đúng về cái giá trị của mình, nhưng mà giá trị của bạn do phản hồi của người khác để xây dựng nên, và bạn hãy tiếp nhận những phản hồi đó để mình tiếp tục xây dựng hình ảnh mà bạn muốn nhé. Và đây là những chia sẻ riêng của chị và anh Trung Quân thôi, mà sẽ có rất là nhiều những người bạn sẽ chia sẻ với bạn ở dưới comment nữa, bạn hãy chịu khó đọc nghe. Còn bây giờ anh Trung Quân sẽ dành tặng cho bạn một món quà, nhưng mà trước hết đến với món quà âm nhạc đó thì chị sẽ tặng cho người con Đà Lạt một món quà cũng rất là đẹp. Trời, rất là Lạt luôn hả chị? Đây, ta-da-da-da. Wow. Đây là nước hoa của thương hiệu Y25, một dòng nước hoa cao cấp của chị Hải Yến tự bào chế, và trong này là những cái nguyên liệu thiên nhiên mà em sẽ tìm thấy Đà Lạt của em qua những tầng hương đó. Đây có, em thấy em đọc đây có lá, có 3 tầng hương đúng không chị? Có lá thông, gỗ thông, mimosa, phong lữ, cỏ, gỗ trắc,
bách diệp, có gỗ rêu hoàng đúng đàn không? và rêu. Dạ. Dạ. Có toàn là những cái gọi là cây cỏ. Mà Rất chị mà nhiều. nhớ đến Đà Lạt á, chị sẽ nhớ vào cái mùa hồng. Mùa hồng. Tại vì chị Một cái thích hồng. cái cảnh mùa hồng mà đi đâu cũng thấy mấy trái hồng nó lủng lẳng, nó đầy sinh khí trong cái mùa Dạ. giá lạnh nha. Mà cái màu Đà Lạt lúc đó là vừa xanh mà là vừa xám. Nhưng mà em nghĩ chị Trinh chắc không có thích đi Đà Lạt vào mùa mưa đúng không? Chị thích luôn. Tại vì Chị em rất có một cái mùi mà em nghĩ là tất cả những bạn mà đi Đà Lạt sẽ đều chưa cảm nhận cái mùi này. Và cái mùi này chỉ có vào mùa mưa thôi. Tức là ở Đà Lạt em sống 20 mấy năm á, thì em thấy là ở Đà Lạt có một cái mùi vào mùa mưa rất là thích. Đó là khi mà mưa xuống, sau cơn mưa xong thì ở mặt đất á, nó sẽ bốc lên một cái mùi, cái khói, giống như là mùi nước mưa bốc từ dưới đất lên. Nó mốc không? Hay là nó có mùi khai không hay sao? Nó mùi ẩm hơi mốc. Nhưng Dạ. mà nó sẽ quyện với mùi gỗ thông. Wow. Nó ra một cái mùi mà em thấy rất là đặc trưng và chỉ có mùa mưa mới có thôi. Thôi em xịt thử này coi nó có liên quan đến Để một em chút coi rêu thử và coi. gỗ thông sao. Thì em sẽ thử ha. Chị nghĩ là chị cũng yêu Đà Lạt chứ không phải là thích nha, yêu. Tại vì này không thì- cần ở gần mỗi ngày, nhưng mà mình xa mình vẫn thấy ấm áp và vẫn cảm giác là mình có một phần của Đà Em Lạt. cảm giác em đi xa nhiều á, em cảm giác là Đà Lạt giống như là một cái chỗ để mà mình hồi năng lượng á. Em khi mà có những cái thời điểm mà kiểu như mình stress nhiều quá, mình áp lực nhiều quá, có nhất là cái thời điểm mà em trải qua cái trầm cảm của em á, tức là cái thời điểm mà 2 năm gần đây em không ra bài hát nào á, là em trải qua một cái thời gian gọi là trầm cảm và em không muốn làm gì hết, thì em chỉ muốn đi về Đà Lạt thôi. Và khi mà mình ở trên đó, mình sống lại những cái thời điểm ngày xưa kiểu vậy. Thôi cho chị xịt ké một Đây. miếng coi. Em thấy mùi này rất là gỗ. Tại vì nghe Rất mùi Đà là Lạt mát. mê muốn xịt ké. Chắc là phải đi về Đà Lạt. Mà Mát nhờ, cái này như nó mưa còn ấy. ngoài Đà Lạt nó còn mùi gì nữa không chị? Hà Nội, Đà Nẵng, Hội An, Nha Trang, Huế, Sài Gòn. Nhưng mà chị nghe nhiều người thích Đà Lạt lắm. Em thấy Đà Lạt thơm, em thấy Nó thơm quá mát. nè. Dạ. Nhưng mà chị chưa thấy cái mùi nồng ấm của gỗ nên lát nữa chị nghĩ là sẽ có những cái tầng từ từ nó sẽ quyện vào cái Dạ. mồ hôi của mình. Chắc là do không gian. Nhưng mà em không biết có hợp với Sài Gòn không ta, mình đi ra ngoài nó không biết nó có giữ được mùi lâu không ta? Chị nghĩ là sẽ giữ được mùi lâu bởi vì chị cũng đã mua một chai Huế. Trời ơi, đây người con xứ Huế nữa đây. Nữa hả? Dạ. Rồi từ từ rồi chị Hải Yến sẽ giới thiệu cho em cả một cái bộ sưu tập luôn. Cả một Còn đất bây giờ nước. mình đến với không gian âm nhạc đi nào. Đừng buồn nữa em hỡi, vì ngày mai mặt trời cũng sẽ lên thôi. Em dẫu có khóc hết nước mắt thì buồn đau cũng chẳng thể nào vơi. Hãy cứ vui cười như ngày xưa em đã từng, vì anh luôn tin em xứng đáng có nhiều hạnh phúc. Dù ai kia không như em trông mong cũng đừng buồn, rồi một ngày nắng ấm sẽ đến bên em và khiến em cười, cùng lời hứa cho em niềm vui và sẽ không làm em khóc. Đừng trách tình yêu vốn chẳng có lỗi gì đâu, chỉ là tay em nhỏ bé chẳng giữ được lâu, hay do người ấy chưa yêu đậm sâu. Nếu thấy cô đơn, just close your eyes and count to 3, calling my name, then you can see I will be there for you and telling you a love story whenever you need. Tận cùng một góc của thế gian, nơi ta cứ tưởng khó khăn là vô lý, ta cứ tưởng lòng người đầy ma mị, như khu rừng xa lạ bởi bóng đêm. Cho đến ngày ta bật khóc bên thềm, gió trời đến và ôm ta về vỗ. Bạn bè đến,
lặng im chờ thổ lộ. Ta mỉm cười, biết mình nợ cuộc đời. Không sao rồi. Bước qua những chơi vơi, qua di ảnh của những người ta biết. Họ đây rồi, họ không đi đâu hết. Trong tim mình cười như thuở ngày xưa. Ký ức là cơn mơ nhỏ lọc lừa, còn hiện tại mới là nơi cần sống. Tương lai kia chưa cần mình mơ mộng. Ngay lúc này là lúc để tỏ bày. Không sao đâu, ai cũng từng thế này. Vì anh luôn tin em xứng đáng có nhiều hạnh phúc, dù cho ai kia không như em trong mong cũng đừng buồn. Rồi một ngày nắng ấm sẽ đến bên em và khiến em cười, cùng lời hứa cho em niềm vui và sẽ không làm em khóc. Đừng trách tình yêu, tình yêu vốn chẳng có lỗi gì đâu, chỉ là tay em nhỏ bé chẳng giữ được lâu, hay do người ấy chưa yêu đậm sâu. Nếu thấy cô đơn, just close your eyes and count to 3. Call out my name, then you can see I will be there for you and telling you a love story whenever you need. Đừng trách tình yêu, tình yêu vốn chẳng có lỗi gì đâu, chỉ là tay em nhỏ bé chẳng giữ được lâu, hay do người ấy chưa yêu đậm sâu. Nếu thấy cô đơn, just close your eyes and count to 3. Call out my name, then you can see I will be there for you and telling you a love story whenever you need.